Cách đây 3 ngày, một vụ tai nạn máy bay quân sự xảy ra tại tỉnh Khánh Hòa đã cướp đi tính mạng của 2 phi công, trong đó một người vừa có con gái sinh năm 2019, một người thì chưa tròn 21 tuổi. Trước đó, một số vụ tai nạn máy bay quân sự tương tự cũng đã xảy ra tại các địa phương. Đại diện Quân chủng Phòng không, Không quân Bộ Quốc phòng vừa dành cho Đài truyền hình Việt Nam một cuộc phỏng vấn trao đổi thông tin xung quanh vấn đề này. Thưa Thiếu tướng, liên quan đến tai nạn máy bay cách đây 3 ngày tại Khánh Hòa, hiện nay việc điều tra nguyên nhân của tai nạn như thế nào rồi ạ? Đến thời điểm này thì cũng đã có cái kết luận sơ bộ. Đấy, thì đó là sau khi phi công tổ chức thực hiện xong cái nội dung của bài bay xin đình chỉ về hạ cánh thì phát sinh cái hỏng hóc của động cơ làm việc không ổn định và công suất bị giảm. Phi công thì quyết định là hạ cánh bắt buộc ở bãi ngoài. Tuy nhiên thì cái địa hình chọn hạ cánh thì nó phức tạp nên là cái hạ cánh bắt buộc không thành công và 2 phi công đã hy sinh. Đây là cái kết luận sơ bộ ban đầu. Còn hội đồng điều tra thì vẫn đang tiếp tục tổng hợp và báo cáo Thủ trưởng Bộ Tư lệnh để báo cáo Bộ Quốc phòng với thời gian sớm nhất. Một số tai nạn máy bay quân sự đã xảy ra gần đây ở nhiều địa phương. Đây có phải là một điều bất thường trong lĩnh vực bay huấn luyện của chúng ta? Thì có thể khẳng định là từ khi chiến tranh kết thúc đến nay thì chúng ta không phải trực tiếp sử dụng cái lực lượng không quân cho cái nhiệm vụ tác chiến thực sự nữa, nhưng mà có hàng trăm các cái, theo tổng hợp lại thì có hàng trăm các cái vụ tai nạn bay và hàng chục phi công hy sinh và mất tích. Điều đó có thể nói là cái cuộc chiến đối với lại đấu tranh đối với lại tai nạn bay thì nó luôn đồng hành với cái hoạt động bay của lực lượng không quân, không những là của không quân Việt Nam mà của không quân theo tôi là của không quân của các nước trên thế giới. Khi bay huấn luyện thì phi công quân sự của chúng ta luôn có một phương án khi có bất trắc để cứu tính mạng mình, đó là nhảy dù. Nhưng vì sao nhiều phi công của chúng ta đã không thực hiện hoặc không kịp thực hiện ạ? Cái xử lý của phi công thì xử lý đến cùng khi mà không còn cái bất khả kháng, không còn cái phương án nào khác thì phi công mới quyết định nhảy dù là bỏ máy bay. Thì đây cũng là cái tất cả các cái bất trắc thì phi công đều có cái phương án xử lý. Xin cảm ơn Thiếu tướng vì đã dành thời gian cho Đài truyền hình Việt Nam với cuộc phỏng vấn ngày hôm nay.